Duy Nguyễn xin chào đại đình thiện lành nha. Hôm nay Duy Nguyễn test cái đờn gửi cho chú Quỳnh Long ở Bình Dương. Cái này có giá là 4 triệu thì Duyên có lắp trang bị cho chú một bộ nâng tiếng. Thì cái bộ nâng tiếng này thì mình lắp vô để nó nâng cái tiếng đàn mình gấp mạnh gấp 3, gấp 4, gấp 5 lần ha. Đó thì nó khỏe, mình đi show mình tiện, nghĩa là không sợ bị âm thanh nó đè. Đó. Cái anh em mà tắt nâng tiếng nè. Bật nâng tiếng lên là tiếng nó bị tự sáng ha. Ví dụ mình muốn lớn thì mình dặn lớn lên. Đó. Bật một cái là tiếng âm thanh nó sẽ hay liền ha. Rồi thì anh em mình đi show nhạc lễ hay này kia nội hoặc chơi gia đình thì nó cũng rất là ổn áp cho anh em mình ha. Rồi mời cả nhà mình cùng tham khảo cho phần âm sắc nha.